Trong tập trước khi nói về nước Nga, chúng ta đã biết rằng cả ba đất nước hiện đại, Nga, Ukraine và Belarus đều đã cùng có chung một tổ tiên và quê hương ở kinh đô Kyiv. Tuy nhiên, vì lý do gì mà Ukraine đã dần tách mình ra khỏi nước Nga? Từ khi nào mà dân tộc Ukraine đã bắt đầu đi trên con đường độc lập của riêng mình? Và biểu tượng quốc gia của Ukraine đã thể hiện tinh thần dân tộc gì của họ? Mình là Sang và hôm nay chúng ta sẽ cùng giải mã biểu tượng quốc gia của đất nước Ukraine. Ukraine nằm ở Đông Âu, là quốc gia có diện tích lớn thứ hai tại châu Âu chỉ sau nước Nga và là quốc gia lớn nhất ngăn cách Nga ra khỏi phần còn lại của châu Âu. Ukraine là một tên gọi cổ xưa trong tiếng Slav, có nghĩa là vùng biên giới. Trong tập trước, chúng ta đã nhắc về người Đông Slav và người Viking Varangian đã cùng nhau lập nên nhà nước đầu tiên của họ là Kiev Rus tại kinh đô Kiev trong thế kỷ thứ 9. Người Viking Varangian sau đó đã trở thành những nhà cai trị đầu tiên gọi là triều đại Rurik. Kiev Rus đã trở thành vương quốc lớn mạnh nhất tại châu Âu và là tổ tiên chung của cả ba quốc gia hiện đại Nga, Ukraine và Belarus. Sau đó, nguyên nhân chính khiến Ukraine dần tách biệt khỏi nước Nga là vì cuộc xâm lược của người Mông Cổ Tatar vào thời Trung Cổ. Người Nga dần chuyển đến phương Đông và sinh sống tại vùng Moscow, còn người Ukraine thì dần tự xây dựng phát triển nên nền văn hóa, ngôn ngữ của riêng mình. Trong những thế kỷ tiếp theo, lãnh thổ của Ukraine liên tục bị các thế lực hùng mạnh tại châu Âu xâm lược, lần lượt là Liên bang Ba Lan, Lithuania và sau cùng là Đế quốc Nga. Hưởng ứng với khí thế của cuộc cách mạng tháng 10 tại Nga, một cuộc đấu tranh giành độc lập tại Ukraine cũng đã diễn ra vào năm 1917, dẫn đến việc thành lập nhà nước Cộng hòa Ukraine, thành viên đầu tiên của Liên bang Xô Viết. Khi Liên Xô tan rã, 15 quốc gia đã tách ra và Ukraine đã trở thành quốc gia độc lập vào ngày 24 tháng 8 năm 1991. Người dân nơi đây luôn luôn hy vọng được công nhận là một thành viên của Liên minh châu Âu, trở thành một phần của thế giới phương Tây, rời xa vòng tay của người anh lớn Nga. Ngày nay, biểu tượng quốc gia của Ukraine được thể hiện trên quốc huy nước này gọi là cây đinh ba Trezub. Điều đặc biệt là dù được gọi là cây đinh ba, song đa số các nhà sử học lại đồng thuận rằng đây thật ra là hình ảnh của một con chim ưng đang bổ nhào từ không trung. Và tất nhiên, điều này hoàn toàn có căn cứ lịch sử với những chứng cứ khảo cổ học đầu tiên được cho là xuất hiện dưới triều đại Rurik, những nhà cai trị đầu tiên của vương quốc Kiev Rus cổ đại. Trong lịch sử chung của cả ba nước Nga, Belarus và Ukraine, Rurik được gọi là triều đại khởi thủy, với nguồn gốc tổ tiên là những người Viking Varangian đến từ Bắc Âu lạnh lẽo. Theo cuốn Biên niên sử sơ khởi được ghi chép bởi Thánh Nestor, thì những bộ lạc người Đông Slav vốn không hề đoàn kết thống nhất mà lại luôn đấu đá, tranh giành lãnh thổ của nhau, khiến cho vùng đất này luôn chìm trong chiến tranh và hỗn loạn. Vì vậy, những bộ lạc này đã quyết định tự tìm đến một người thủ lĩnh từ phương xa, trở thành người cai trị của họ, vừa dày dặn kinh nghiệm trận mạc, lại vừa có thể phân xử công bằng giữa các bộ lạc để có thể lập lại trật tự cho vùng đất. Cuối cùng, họ đã tìm được một người như vậy, chính là Rurik, một chiến binh người Viking từ phương Bắc. Và như vậy, ngay từ buổi bình minh của lịch sử, người Đông Slav đã tự quyết định chọn lấy người thủ lĩnh của mình một cách dân chủ và tự do. Rurik ban đầu đến định cư tại làng Ladaga thuộc nước Nga ngày nay. Đây cũng chính là địa điểm mà các nhà khảo cổ học đã tìm thấy huy hiệu của dòng họ Rurik, một con chim ưng với cây thánh giá trên đầu. Hình ảnh này cũng đã được tìm thấy trên những đồng tiền xu của những vị vua Viking khác tại châu Âu thời bấy giờ. Trong tự nhiên, loài chim ưng duy nhất sinh sống được ở những vùng đất phương Bắc lạnh lẽo của người Viking chính là chim ưng Bắc Cực, loài lớn nhất trong gia đình loài chim ưng với bộ lông màu trắng bạc. Đặc điểm nổi tiếng nhất của loài chim ưng là chúng có đôi cánh mỏng và nhọn, giúp chúng có khả năng lao bổ xuống từ trên cao với vận tốc khủng khiếp, khiến chúng trở thành loài vật có tốc độ nhanh nhất trong toàn bộ thế giới động vật. Với những cú bổ nhào có thể lên tới 300 km/h khi săn mồi, chim ưng trong văn hóa Bắc Âu là hiện thân của những vị thần giáng phàm từ trời cao. Chúng là loài chim săn mồi gắn liền với giới quý tộc và hoàng gia, là hình ảnh của một chiến binh can trường, anh hùng và dũng cảm, một người bảo hộ quốc gia không mảy may lo sợ trước cái chết. Ý nghĩa này của loài chim ưng tiếp tục được tìm thấy trong khúc ca về binh đoàn Igor trong thế kỷ thứ 12, bộ sử thi nền tảng của nền văn học tiếng Nga cổ. Trong đó, hình ảnh con chim Bắc Cực đã được dùng để tượng trưng cho công tước Igor của triều đại Rurik, người thủ lĩnh anh hùng đã xuất hiện như một cánh chim đầu đàn, dẫn đoàn quân của mình tiến vào trận chiến bảo vệ đất nước trước sự xâm lăng của những bộ tộc du mục người Thổ Cuman.
từ cảnh tượng một con chim ưng đang bổ nhào từ trời cao, hình ảnh này đã dần dần được cách điệu để trông giống như một cây đinh ba. Xuất hiện trên các đồng tiền cũng như được khắc trên các nhà thờ dưới thời của đại công tước Vladimir đệ nhất của triều đại Rurik. Trong Kitô giáo, hình ảnh con chim ưng hạ cánh còn chính là biểu tượng của các thiên thần giáng thế thay mặt cho Thiên Chúa, thể hiện sự che chở và bảo vệ từ chính Chúa Ba Ngôi. Vladimir đệ nhất cũng chính là nhân vật lịch sử đã đưa nước Kiev Rus cải đạo sang chính thống giáo Đông phương vào năm 988, chính thức thống nhất toàn bộ cư dân của vương quốc về mặt tinh thần và tín ngưỡng. Vì vậy mà biểu tượng Jesus trong thời hiện đại chính là thể hiện cho sự đoàn kết và thống nhất của những người dân Ukraine can đảm, luôn sẵn sàng đứng dậy đấu tranh để bảo vệ đất nước của mình. Năm 1917, khi cuộc cách mạng tháng 10 nổ ra ở Nga, những nhà yêu nước tại Ukraine cũng đã chớp lấy cơ hội đó để thành lập nên nước Cộng hòa Nhân dân Ukraine và chọn lấy hình ảnh cây đinh ba Jesus làm biểu tượng quốc gia chính thức của mình. Sau khi Liên Xô sụp đổ, Ukraine lại một lần nữa trở thành một nhà nước độc lập và từ bỏ biểu tượng búa liềm của Liên Xô để quay về với biểu tượng Jesus thiêng liêng và đầy tự hào của dân tộc cho đến tận ngày nay. Như vậy có nghĩa là đất nước Ukraine mặc dù đã từng chia sẻ cội nguồn và một phần lịch sử ban đầu với nước Nga, nhưng ngày nay đây đã là một quốc gia độc lập, tự do với lịch sử hàng trăm năm đấu tranh đầy kiên cường. Chừng nào biểu tượng cây đinh ba Jesus của họ còn tồn tại, thì tinh thần chiến đấu vì đất nước như loài chim ưng phương Bắc dũng cảm, như những người anh hùng can trường trong lịch sử vẫn sẽ luôn được con người nơi đây ghi nhớ. Ok, mình hy vọng bạn đã học được một điều mới trong hôm nay và sẽ có cảm hứng để học một điều mới nữa trong ngày mai. Bạn còn từng nhìn thấy biểu tượng này ở đâu nữa nào? Hãy thảo luận cùng tụi mình ở phần comment và ủng hộ team bằng cách nhấn vào 3 nút bấm này nhé. Mình là Sang, rất cảm ơn sự theo dõi của các bạn. Xin chào và hẹn gặp lại.